Đây là Montana, tiểu bang thuộc miền Tây nước Mỹ, lần lượt giáp với Idaho ở phía Tây, Wyoming ở phía Nam, Nam Dakota ở phía Đông Nam, Bắc Dakota ở phía Đông, cũng như các tỉnh Alberta, British Columbia và Saskatchewan của Canada ở phía Bắc. Sở hữu diện tích 380.800 km2, đây là tiểu bang lần thứ tư của nước Mỹ. Để dễ hình dung thì diện tích của Montana đủ lớn để chứa cả Delaware, Pennsylvania, Maryland, Virginia và Tennessee. Nhưng điều thú vị là một vùng đất rộng lớn, giàu tài nguyên thiên nhiên như vậy, vốn được mệnh danh là tiểu bang kho báu, lại có dân số cực kỳ ít ỏi với khoảng 1.137.000 người và mật độ là gần 3 người trên 1 km2. Do đó, Montana trở thành tiểu bang có dân số thưa thớt đứng thứ 3 trên cả nước, chỉ xếp sau Alaska, vùng đất lạnh giá gần như hoang sơ, và Wyoming, tiểu bang miền núi với những cao nguyên và thảo nguyên rộng lớn. Vậy Montana còn sở hữu những sự thật thú vị nào khác? Các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha! Sở hữu ngọn đồi giàu có nhất hành tinh. Từ lâu Montana đã được biết đến với biệt danh tiểu bang kho báu nhờ trữ lượng khoáng sản phong phú và lịch sử khai thác mỏ rực rỡ. Trong quá khứ, nơi đây từng là trung tâm của nhiều cơn sốt kho báu, từ vàng, bạc cho đến đồng, khiến các thị trấn bùng nổ dân số và trở thành những trung tâm kinh tế sầm uất vào cuối thế kỷ 19. Trong số các trung tâm khai thác nổi bật của tiểu bang, phải nói đến thành phố Butte, nơi từng được mệnh danh là ngọn đồi giàu có nhất trái đất, cũng như là một trong những trung tâm khai thác khoáng sản lừng lẫy nhất thế giới. Câu chuyện bắt đầu từ những năm 1860, khi cơn sốt vàng kéo hàng vạn người đến Montana, và trong quá trình khai thác, họ nhận ra trữ lượng đồng khổng lồ ẩn sâu dưới lòng đất tại Butte. Nhờ nhu cầu kim loại ngày càng tăng trong công nghiệp, nơi đây đã nhanh chóng chuyển mình trở thành một thủ phủ đồng của thế giới. Trong giai đoạn cực thịnh, sản lượng đồng tại đây chiếm hơn 1/4 nguồn cung toàn cầu, tạo ra những vua đồng như là Marcus Daly, William Andrew Clark và Frederick Augustus Heinz. Cùng thời kỳ này, sự giàu có từ tài nguyên cũng đưa Montana lên bản đồ thế giới khi mà vào năm 1888, thành phố Helena, thủ phủ tiểu bang sở hữu khoảng 50 triệu phú, được ghi nhận là nơi có số lượng triệu phú tính trên đầu người nhiều hơn bất kỳ thành phố nào khác. Sự thịnh vượng ấy cũng kéo theo làn sóng nhập cư mạnh mẽ, khiến cho Butte trở thành nơi hội tụ của nhiều cộng đồng từ Ireland, Scandinavia, Serbia, Trung Quốc cho đến cả người Mỹ gốc Phi. Nhờ đó, thành phố này mang một diện mạo đa dạng, sôi động và đầy sức sống. Tuy nhiên, hào quang công nghiệp cũng đi cùng với những bi kịch. Trong đó, thảm họa cháy mỏ Granite Mountain vào năm 1917 đã cướp đi sinh mạng của 168 thợ mỏ, chính là dấu mốc đau thương nhất, để lại nỗi ám ảnh kéo dài trong ký ức cộng đồng. Bước sang thế kỷ 20, thành phố này tiếp tục mở rộng với các dự án khổng lồ như là mỏ lộ thiên Berkeley Pit. Thế nhưng, sự phát triển ấy cũng để lại hậu quả môi trường nặng nề, biến nơi đây trở thành một trong những vùng ô nhiễm nặng nhất nước Mỹ. Mặt khác, khi mà tài nguyên dần cạn kiệt, thì nhiều người cũng rời đi, để lại những thị trấn hoang phế, dân số thưa thớt và những bóng dáng lịch sử âm thầm in dấu trên núi đồi của tiểu bang này. Về Butte, nơi đây ngày nay không còn giữ được danh hiệu lừng lẫy khi xưa, nhưng dấu ấn của một thời quá khứ vẫn in hẳn khắp nơi. Một ví dụ nổi bật là Demas, địa điểm được xem là nhà thổ hoạt động lâu đời nhất của nước Mỹ, tính tại thời điểm nó đóng cửa vào năm 1982. Đặc biệt, công trình này vẫn còn gắn liền với câu chuyện bí ẩn về bóng dáng của một người phụ nữ lặng lẽ đi xuống cầu thang mà nhiều du khách khẳng định từng nhìn thấy. Từ đó khiến cho tòa nhà này mang màu sắc đầy huyền bí, thu hút sự tò mò của nhiều người ưa khám phá. Công viên hòa bình đầu tiên trên thế giới. Được thành lập từ năm 1932, Công viên Hòa bình Quốc tế Waterton Glacier là công viên hòa bình quốc tế đầu tiên trên thế giới với mục đích nhằm tôn vinh tinh thần hợp tác và thiện chí giữa Mỹ và Canada. Nằm dọc theo biên giới tiểu bang Montana và tỉnh Alberta, vùng đất này là sự kết hợp của hai công viên quốc gia riêng biệt, bao gồm Công viên Quốc gia Glacier của Mỹ với diện tích 4.101 km2 và Công viên Waterton Lake rộng 505 km2 của Canada. Về địa chất, nơi đây có dãy núi Lewis và dãy núi Livingstone tồn tại hơn 170 triệu năm, trải qua hàng triệu năm băng hà để hình thành nên cảnh quan hùng vĩ cũng như lưu giữ nhiều hóa thạch quý giá, là minh chứng cho sự sống cổ xưa. Trong vùng đất nguyên sơ này cũng tồn tại một hệ sinh thái phong phú với hơn 300 loài động vật trên cạn, bao gồm cả những loài đang gặp nguy cơ tuyệt chủng như là gấu xám Bắc Mỹ, sói xám, linh miêu, đại bàng đầu trắng hay là chim cát lớn, cùng hàng trăm loài thực vật, cá, chim, bò sát, lưỡng cư và vô số côn trùng sinh sống giữa vùng đất rộng lớn. Ngoài giá trị thiên nhiên,
Waterton Glacier còn là vùng đất mang giá trị văn hóa và lịch sử sâu sắc. Đây là nơi sinh sống lâu đời của người Mỹ bản địa, với người Blackfeet ở phía đông và các bộ tộc Flathead, Kootenai, Salish ở phía tây. Họ là những cư dân gắn bó với núi non, hồ nước và duy trì các nghi lễ, phong tục qua hàng nghìn năm tại vùng đất này. Sau đó khi người châu Âu đến đây, khu vực được khai phá, xây dựng các con đường mòn, khách sạn và khu nghỉ dưỡng. Trong đó nhiều công trình như là đường Going to the Sun và Lake McDonald Lodge đã được bảo tồn như di tích lịch sử quốc gia. Ngày nay, Waterton Glacier là điểm đến hấp dẫn cho những ai yêu thiên nhiên, muốn khám phá cảnh quan núi non hùng vĩ, hệ sinh thái đa dạng và trải nghiệm sự hòa hợp giữa lịch sử, văn hóa cùng với thiên nhiên. Không chỉ là công viên hòa bình quốc tế đầu tiên trên thế giới, mà nơi đây còn tượng trưng cho thiện chí, sự hợp tác xuyên biên giới và tầm nhìn bảo tồn môi trường toàn cầu. Đập đất lớn nhất thế giới. Nằm ở phía đông bắc tiểu bang Montana, Fort Peck là một trong những công trình thủy lợi vĩ đại nhất của nước Mỹ và cũng là niềm tự hào của vùng đất này. Được tiến hành xây dựng trong vòng 6 năm, từ năm 1934 bởi hơn 10.000 công nhân bằng phương pháp đắp đất thủy lực. Khi hoàn thành vào năm 1940, đập Fort Peck được công nhận là đập chứa nước thủy lực lớn nhất trên thế giới khi chứa hơn 125 triệu mét khối đất, 4 triệu mét khối sỏi và 1 triệu mét khối đá. Cống tràn được thiết kế để xả 7.080 mét khối trên một giây. Đây là một con số khổng lồ, vượt xa nhiều công trình cùng thời. Không chỉ vậy, Fort Peck còn là công trình cao nhất trong số 6 đập chính trên sông Missouri với chiều dài 6,45 km và chiều cao khoảng 76,5 m. Song song với đó, công trình đã tạo nên hồ Fort Peck, hồ nhân tạo lớn thứ 5 nước Mỹ với thể tích khoảng 23 tỷ mét khối và diện tích bề mặt là 990 km vuông, trải dài gần 210 km và có bờ hồ dài 2.450 km, vượt chiều dài đường bờ biển của tiểu bang California. Về vai trò, con đập này không đơn thuần là một công trình thủy lợi mà còn là trái tim điều hòa của cả một vùng rộng lớn. Nó cung cấp nguồn thủy điện với công suất 185 MW, góp phần quan trọng trong kiểm soát lũ, điều tiết chất lượng nước, đồng thời tạo nên môi trường sống lý tưởng cho hệ sinh thái. Ở góc độ kinh tế xã hội, Fort Peck trở thành một mắt xích quan trọng, vừa duy trì sự ổn định, vừa mở ra cơ hội phát triển lâu dài cho vùng Đông Bắc Montana. Bên cạnh đó, công trình còn mang ý nghĩa cứu giúp hàng chục nghìn lao động thất nghiệp giữa thời kỳ đại suy thoái. Tuy nhiên, hành trình hoạt động của nó cũng không thiếu những thử thách. Năm 1938, một vụ sạt lở nghiêm trọng đã cướp đi sinh mạng của 8 công nhân. Đến năm 2011, trận lũ lụt lịch sử trên sông Missouri cũng gây ra nhiều hư hại, song Fort Peck vẫn hiên ngang trụ vững. Chính sự bền bỉ ấy đã khiến công trình trở thành biểu tượng của sức mạnh kỹ thuật và ý chí con người của nước Mỹ. Thậm chí ngay từ năm 1936, khi vẫn còn đang xây dựng, thì hình ảnh đập Fort Peck đã được chọn làm bìa số đầu tiên của tạp chí Life, qua đó khẳng định tầm vóc không chỉ ở phương diện kỹ thuật mà còn trong văn hóa, nghệ thuật và ký ức lịch sử. Kỷ lục về nhiệt độ. Montana từ lâu đã nổi tiếng là vùng đất của những biến động khí hậu cực đoan và thị trấn nhỏ Loma chính là minh chứng rõ rệt nhất. Theo đó, nơi đây từng lập nên một kỷ lục khí tượng thế giới hiếm gặp, có biên độ nhiệt độ lớn nhất từng được ghi nhận tại một địa điểm duy nhất trong vòng 24 giờ, với con số lên tới 57,2 độ C từ ngày 14 cho đến 15 tháng 1 năm 1972. Cụ thể vào lúc 9 giờ sáng ngày 14 tháng 1, nơi đây ghi nhận mức nhiệt độ thấp kỷ lục là âm 47,7 độ C, nhưng chỉ đến 8 giờ sáng hôm sau, con số ấy đã tăng vọt lên 9 độ C, khiến trong chớp mắt, một thị trấn vốn đóng băng trong cái lạnh cắt da cắt thịt lại ấm áp chẳng khác gì California. Nguyên nhân bắt nguồn bởi gió Chinook, đây là những luồng gió khô và ẩm thổi xuống từ dãy núi Rocky. Khi gió này di chuyển qua các sườn núi, nó mang theo không khí nóng và khô, làm cho nhiệt độ tại những khu vực mà nó thổi qua tăng lên rất nhanh. Theo đó, băng tuyết trên mặt đất có thể tan chỉ trong vài phút, tạo ra sự thay đổi nhiệt độ cực kỳ đột ngột so với điều kiện thời tiết trước đó. Thực tế, tiểu bang Montana không chỉ một lần chứng kiến những kỷ lục như vậy. Trước đó vào ngày 23 đến 24 tháng 1 năm 1916, thị trấn Browning cũng lập nên dấu mốc lịch sử khi nhiệt độ giảm từ 7 độ C xuống còn âm 49 độ C, tức là hạ tới 56 độ C chỉ sau một đêm và là mức giảm trong ngày lớn nhất từng được ghi nhận tại nước Mỹ. Hay vào ngày 20 tháng 1 năm 1954, tại địa điểm thuộc đèo Roger, tiểu bang đã ghi nhận mức lạnh nhất trong lịch sử 48 tiểu bang với nhiệt độ chạm đáy âm 57 độ C. Thậm chí mức lạnh còn có thể khắc nghiệt hơn nếu thiết bị đo thời đó đủ chính xác. Ở chiều ngược lại, nhiệt độ cao nhất từng được ghi nhận tại Montana là 47 độ C, do đó tạo nên biên độ nhiệt độ tổng cộng là 104 độ C,
rộng hơn bất kỳ tiểu bang nào khác của nước Mỹ. So sánh với các tiểu bang khác thì Bắc Dakota lần lượt xếp thứ 2 với biên độ 82,8 độ C và Alaska thứ 3 với 82,2 độ C. Tỷ lệ sở hữu súng cao nhất cả nước. Là một trong những tiểu bang có luật súng thoáng bậc nhất nước Mỹ, Montana có khoảng 66,3% dân số sở hữu súng, qua đó giữ vị trí dẫn đầu cả nước về tỷ lệ. Hiến pháp tiểu bang này quy định rõ về quyền được giữ và mang vũ khí để tự vệ, bảo vệ tài sản và hỗ trợ chính quyền khi cần thiết. Vì vậy, việc mang súng công khai không cần giấy phép đã trở thành điều hiển nhiên. Đặc biệt kể từ năm 2021, người dân cũng có thể mang súng giấu kín mà không cần xin phép, miễn là họ không thuộc diện bị cấm sở hữu theo luật liên bang hoặc là tiểu bang. Bên cạnh đó, một loạt đạo luật trong nhiều năm qua càng khẳng định quan điểm mạnh mẽ của Montana về quyền súng đạn. Đạo luật tự do vũ khí năm 2009 tuyên bố rằng vũ khí sản xuất và lưu giữ trong tiểu bang không thuộc phạm vi quản lý của luật liên bang. Đến năm 2021, dự luật Hạ viện HB 102 cho phép mang súng trong khuôn viên trường đại học công lập, nhưng vẫn có những giới hạn do Hội đồng Nhiếp chính Đại học tiểu bang Montana áp dụng. Còn dự luật Hạ viện HB 258 thì cấm lực lượng thi hành pháp luật của tiểu bang hỗ trợ liên bang trong việc thi hành các quy định về súng ban hành sau ngày 1 tháng 1 năm 2021. Tuy nhiên, sự tự do này không phải là không có giới hạn. Người dân Montana không được mang súng vào trường học hoặc là khi say rượu và vẫn cần tuân thủ một số quy định tại các tòa nhà công cộng. Ngoài ra, quyền quản lý súng thuộc về chính quyền tiểu bang chứ không phải là địa phương, nên các thành phố hay quận không thể tự đặt ra quy định riêng về việc mua bán, đăng ký hay sở hữu súng mà chỉ được phép quản lý chuyện bắn súng trong khu vực của mình. Thêm vào đó, họ cũng không cho phép địa phương kiện các hãng sản xuất hoặc là đại lý bán súng, và quyền này chỉ thuộc về chính quyền tiểu bang. Mặt khác, sự cởi mở ấy cũng mang lại hệ lụy. Montana không chỉ có tỷ lệ sở hữu súng gia đình cao mà còn nằm trong nhóm các bang có tỷ lệ thiệt mạng bằng súng hàng đầu cả nước, khi mà năm 2024 có khoảng 247 trường hợp thiệt mạng liên quan đến loại vũ khí này và bình quân có 20,3 người đã qua đời vì súng trên 100.000 người. Điều đó đã cho thấy một mặt tối đáng lo ngại đằng sau văn hóa súng đạn phổ biến nơi đây. Số lượng bò đông gấp đôi dân số. Nổi tiếng là một tiểu bang nông nghiệp, Montana được biết đến với các đồng cỏ trải dài và những đàn gia súc chiếm ưu thế rõ rệt. Thực tế, bò có số lượng gấp đôi so với dân số toàn tiểu bang. Theo thống kê của USDA năm 2024, Montana có khoảng 2.130.000 con bò, trong khi dân số chỉ hơn 1.137.000 người. Điều này cho thấy cuộc sống gắn bó mật thiết với thiên nhiên, đồng cỏ xanh mướt và những đàn bò điển hình của vùng đất này. Hai giống bò phổ biến nhất ở Montana là Black Angus và Hereford. Trong đó Black Angus là giống bò không sừng nổi tiếng với chất lượng thịt mềm và ngon, đã trở thành biểu tượng của ngành công nghiệp thịt bò Mỹ. Còn Hereford với thân hình vạm vỡ, đầu trắng đặc trưng lại được ưa chuộng vì khả năng thích nghi với khí hậu khắc nghiệt và đồng cỏ rộng lớn của Montana. Không chỉ dừng lại ở số lượng, chăn nuôi bò ở đây còn gắn liền với những cộng đồng mang đậm dấu ấn văn hóa cao bồi. Chẳng hạn như là Miles City, một đô thị nhỏ nằm ở phía đông tiểu bang, từ lâu đã tự nhận là thủ phủ bò của thế giới. Mỗi năm nơi đây tổ chức các lễ hội và sự kiện đấu bò, thu hút du khách và thương lái từ khắp nơi, biến hoạt động chăn nuôi trở thành một phần của bản sắc địa phương. Ở phía Tây, Drummond cũng không kém phần nổi bật khi tự hào về danh hiệu những người chăn bò nổi tiếng nhất thế giới, bởi nơi đây vốn là trung tâm tập kết và vận chuyển bò đực, đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì nguồn giống và thương mại gia súc. Với diện tích đất rộng, khí hậu phù hợp cùng với truyền thống lâu đời, ngành chăn nuôi không chỉ tạo ra lợi nhuận kinh tế mà còn định hình lối sống, tinh thần cộng đồng và cả niềm tự hào của người dân nơi đây. Có thể nói, ở Montana, sự gắn bó giữa người và bò không chỉ là mối quan hệ lao động mà còn là một phần hồn cốt của vùng đất này. Quần thể đại bàng vàng nhiều nhất nước Mỹ. Đại bàng vàng là một trong những loài chim săn mồi biểu tượng của Bắc bán cầu, nổi bật với bộ lông nâu sẫm cùng với ánh vàng trên gáy. Loài chim này sử dụng tốc độ cao, sức mạnh đôi chân và móng vuốt sắc bén để săn mồi, chủ yếu là thỏ rừng, thỏ nhà, cầy thảo nguyên, sóc đất, đôi khi cả dê núi non hay là gia súc. Ở Mỹ, Montana là tiểu bang có quần thể đại bàng vàng mùa đông lớn nhất từng được ghi nhận với hơn 13.000 cá thể, đặc biệt tập trung tại khu vực Crown of the Continent và dọc dãy núi Rocky. Bắt nguồn từ việc đại bàng vàng có tính di cư một phần, do có nhiều cá thể sinh sản ở Alaska và Canada có thể bay tới 4.800 km để xuống trú đông tại Montana và xa hơn là Mexico.
Riêng tại công viên quốc gia Glacier, mỗi mùa thu có tới 2.000 con được ghi nhận trong quá trình di cư, khiến cho nơi đây trở thành một trong những điểm quan sát đại bàng vàng lớn nhất Bắc Mỹ. Tuy nhiên, số liệu từ Hawkwatch International và các nghiên cứu ở Bozeman cho thấy số lượng đại bàng vàng di cư đã suy giảm rõ rệt trong vài thập kỷ qua, từ khoảng 650 con trên 100 giờ quan sát vào đầu những năm 1990 xuống chỉ còn chưa đến một nửa vào năm 2018. Nguyên nhân của sự suy giảm đến từ nhiều yếu tố do con người gây ra, bao gồm va chạm với xe cộ, điện giật, ngộ độc từ chỉ đạn, tua bin gió, bẫy côn trùng cùng với sự xâm lấn môi trường sinh sống. Trước thực trạng đó, Montana đã triển khai nhiều chương trình nghiên cứu và bảo tồn như là bẫy, gắn thể theo dõi, khảo sát trên không và đặc biệt là sự tham gia của các tình nguyện viên trong mạng lưới Glacier Hawkwatch, nơi mà người dân cùng các nhà khoa học cộng đồng tham gia đếm số lượng đại bàng và các loài chim săn mồi khác. Dù còn những tín hiệu tích cực, chẳng hạn như một số báo cáo gần đây cho thấy quần thể đại bàng vàng ở Montana có dấu hiệu ổn định hơn, nhưng giới khoa học vẫn cảnh báo rằng sự suy giảm ở nhóm đại bàng di cư phản ánh những biến động lớn hơn trong toàn bộ hệ sinh thái miền núi phía Bắc nước Mỹ. Con sông ngắn nhất thế giới. Nằm trong công viên tiểu bang Giant Spring, sông Roe là một địa điểm nổi bật khi từng sở hữu danh hiệu con sông ngắn nhất thế giới. Theo đó, Roe bắt nguồn từ Giant Spring, sau đó chảy xuống với chiều dài 61 m trước khi đổ vào dòng sông Missouri. Với chiều dài này, Roe được sách kỷ lục Guinness Thế giới công nhận vào năm 1989 là con sông ngắn nhất hành tinh, vượt qua những đối thủ trước đó là sông Dee ở thành phố Lincoln thuộc tiểu bang Oregon, vốn dài 134 m. Tuy nhiên vẫn có những tranh cãi dài nhiều năm về chiều dài thực sự và định nghĩa sông, cuối cùng đã khiến cho Guinness loại bỏ hạng mục này vào năm 2006. Tìm hiểu sâu hơn về Roe. Nguồn nước trong vắt của dòng sông này xuất phát từ một hệ thống suối ngầm phức tạp ở dãy núi Little Bell, cách Giant Spring khoảng 86,4 km về phía đông nam. Phải mất đến 26 năm để nước mưa thấm xuống tầng chứa nước rồi chảy ngầm trước khi trào lên tại các suối và tạo nên dòng chảy này. Mỗi ngày có khoảng 156 triệu gallon, tương đương với 590.594 mét khối nước sủi bọt từ độ sâu 122 đến 213 mét dưới lòng đất. Đồng thời nhiệt độ nước luôn ổn định ở mức 12 độ C, nhờ đó dòng sông không bao giờ đóng băng vào mùa đông cũng như mang đến một môi trường mát mẻ vào mùa hè. Từ đó, con sông này trở thành nơi sinh sống của nhiều loài sinh vật. Ngày nay, con sông này không chỉ là điểm nhấn của Giant Spring mà còn là địa điểm yêu thích của cư dân và du khách, từ trẻ em cho đến người lớn. Dù chỉ dài vài chục mét, Roe vẫn khiến cho người ta ấn tượng nhờ sự kết hợp giữa vẻ đẹp thiên nhiên, giá trị sinh thái và ý nghĩa lịch sử, cũng như trở thành minh chứng sống động cho những điều nhỏ bé có thể mang dấu ấn đặc biệt. Cần sa là hợp pháp. Tại tiểu bang Montana, các vấn đề liên quan đến cần sa có một lịch sử pháp lý đầy biến động. Ban đầu nó bị cấm hoàn toàn từ năm 1929 do những lo ngại về ảnh hưởng đến lao động nhập cư Mexico. Đến thập niên 1980, một vụ việc nổi tiếng liên quan đến loại cây này đã làm rung chuyển dư luận. Theo đó, một gia đình ở Fort Benton vì khó khăn kinh tế đã trồng cần sa và bị lực lượng chống ma túy truy tố vào năm 1987, đồng thời còn bị Sở Thuế vụ Montana đánh thuế. Sau đó, họ đưa vụ kiện lên Tòa án tối cao Mỹ với phán quyết rằng việc vừa xử phạt hình sự, vừa đánh thuế là vi hiến vì mang tính trừng phạt kép. Một bước ngoặt lớn diễn ra vào năm 2004 khi cử tri thông qua sáng kiến I-148 hợp pháp hóa cần sa y tế với tỷ lệ 62% phiếu thuận. Tuy nhiên đến năm 2011, trước sự gia tăng chóng mặt số lượng bệnh nhân hợp pháp từ 2.000 người vào năm 2009 đến 31.000 bệnh nhân vào năm 2011, cơ quan lập pháp đã tìm cách bãi bỏ I-148. Dù Thống đốc Brian Schweizer đã đưa ra phủ quyết, nhưng nhiều hạn chế nghiêm ngặt vẫn được ban hành, khiến số người sở hữu thẻ giảm mạnh, chỉ còn khoảng 9.000 người vào năm 2014. Sau đó, sự thay đổi tiếp tục đến về sáng kiến I-182 vào năm 2016, khi cử tri cho phép nới lỏng các quy định, bổ sung PTSD vào danh sách bệnh đủ điều kiện và cho phép nhà cung cấp phục vụ nhiều bệnh nhân hơn. Đến năm 2017, SB 333 được ký thành luật, thiết lập hệ thống kiểm soát và thử nghiệm đối với loại chất này, đồng thời áp dụng mức thuế từ 2 cho đến 4% đối với sản phẩm y tế. Đỉnh điểm của tiến trình hợp pháp hóa đến tháng 11 năm 2020, khi cử tri thông qua sáng kiến I-190 cho phép sử dụng cần sa giải trí cho người từ 21 tuổi trở lên. Luật này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, cho phép sở hữu tối đa 28 gram và việc bán lẻ bắt đầu từ 1 tháng 1 năm 2022 tại các quận bỏ phiếu thuận. Còn những quận bỏ phiếu trống vẫn có thể tự quyết định sau,
thông qua trưng cầu dân ý địa phương. Song song với đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2023, việc trồng trọt cá nhân cũng trở nên hợp pháp. Thuế tiêu thụ cho cần sa giải trí được ấn định ở mức 20%, trong khi cần sa y tế duy trì mức thuế thấp hơn với 4%. Ngày nay, Montana đã trở thành một trong những tiểu bang nơi cần sa vừa phục vụ mục đích y tế, vừa hợp pháp cho người trưởng thành sử dụng. Cảng sâu nhất thế giới. Nằm bên sông Missouri thuộc quận Choteau, Fort Benton được mệnh danh là cảng sâu nhất thế giới khi đây là điểm xa nhất trong đất liền mà tàu thuyền có thể di chuyển trên bất kỳ lục địa nào. Nằm cách vịnh Mexico tới khoảng 3.000 km theo dòng chảy sông Missouri, nơi đây từng là đầu mối giao thông quan trọng bậc nhất trong lịch sử phát triển vùng phía Tây nước Mỹ. Được thành lập vào năm 1846, ban đầu nơi đây là một căn cứ cho hoạt động buôn lông thú. Sau đó nó nhanh chóng phát triển trở thành một thị trấn thịnh vượng khi tàu hơi nước xuất hiện từ thập niên 1860. Trong thế kỷ 19, hàng nghìn tấn hàng hóa, thiết bị, vàng bạc và cả di dân đã ngược dòng từ St. Louis bằng tàu hơi nước đến Fort Benton trước khi bị chặn lại bởi 5 ngọn thác của sông Missouri tại khu vực ngày nay là thành phố Great Falls. Trong hơn 30 năm, Fort Benton đóng vai trò là điểm dừng chân cuối cùng của các chuyến tàu với hoạt động bốc dỡ hàng hóa và buôn bán nhộn nhịp, từ đó biến nơi đây trở thành trung tâm kinh tế thương mại trọng yếu, đồng thời trở thành nơi khởi đầu cho các tuyến đường bộ tiến vào Idaho, Montana, Washington và cả Canada. Do vậy, những chiếc mountain boat nổi tiếng như là Yellowstone hay là Far West cùng với các thuyền trưởng huyền thoại đã gắn liền với nơi này, góp phần đưa hàng chục nghìn người khai phá miền đất mới. Tuy nhiên, khi đường sắt xuyên lục địa xuất hiện vào cuối thế kỷ 19, vai trò trung tâm của Fort Benton lại dần mờ nhạt. Ngày nay, nơi đây vẫn là một địa điểm lịch sử quan trọng, được công nhận là di tích lịch sử quốc gia từ năm 1961 nhờ di sản ven sông còn lưu giữ. Từ con đê lịch sử, phố Frankenmuth đến khách sạn Grand Union và cầu Fort Benton năm 1888. Với dân số khiêm tốn chỉ khoảng 1.422 người, thành phố này vẫn được xem là trái tim lịch sử của Montana, nơi quá khứ hào hùng của kỷ nguyên tàu hơi nước và những chuyến phiêu lưu chinh phục miền Tây vẫn còn vang vọng. Khu vườn 1.000 bức tượng Phật. Tại cộng đồng chưa hợp nhất Arlie, tồn tại một công trình tâm linh độc đáo, đó là vườn 1.000 Đức Phật. Địa điểm này có vị trí trong khu bảo tồn người da đỏ Flathead, trải rộng trên diện tích khoảng 4,05 ha. Công trình này được thành lập bởi Tukku Sangang Rinpoche, một bậc thầy Phật giáo Tây Tạng thuộc truyền thống Ninh Ma. Ngay từ khi còn nhỏ, Ngài đã mường tượng ra một nơi yên bình và khi trưởng thành, Ngài đã chọn mảnh đất này để xây dựng một không gian Phật Pháp và tinh thần cởi mở, gặp gỡ văn hóa bản địa Salis Kutenai. Trung tâm khu vườn là tượng Yam Chenmo, cao hơn 7 mét, mang ý nghĩa là người mẹ vĩ đại của trí tuệ. Bao quanh là vòng tròn Pháp Luân với đường kính gần 150 mét, cùng 8 nan hoa tượng trưng cho bát chánh đạo. Trên các nan hoa được xếp 1.000 tượng Phật nhỏ cùng với 1.000 bảo tháp, đại diện cho những vị Phật được tiên tri sẽ xuất hiện trong một đại kiếp. Đồng thời 4 tượng Phật lớn trấn giữ 4 hướng, dưới chân có chôn vùi các biểu tượng chiến tranh như là một lời nguyện về sức mạnh của từ bi vượt lên trên hận thù. Ngoài ra khu vườn còn có những bánh xe cầu nguyện, hồ nước, vườn hoa oải hương cùng với nhiều loại cây bản địa, tạo nên một không gian vừa linh thiêng vừa tươi đẹp. Đây không chỉ là điểm hành hương cho tín đồ Phật giáo mà còn là nơi mở cửa miễn phí quanh năm, chào đón mọi người đến thiền định hay là tham gia các lễ hội, đối thoại liên tôn và sự kiện cộng đồng. Công trình gạch lớn nhất thế giới. Ống khói Anaconda Smelter Stack là một trong những công trình công nghiệp mang tính biểu tượng của thế kỷ 20. Được khởi công vào năm 1918 và chính thức đi vào hoạt động năm 1919, công trình này thuộc khu phức hợp nhà máy luyện kim Washoe của công ty khai thác đồng Anaconda. Cấu trúc khổng lồ này được xây dựng từ hơn 2,4 triệu viên gạch đặc biệt sản xuất tại địa phương, nặng hơn 23.000 tấn, với đường kính bên trong từ 23,2 m ở dưới đáy đến 18,3 m ở đỉnh. Ban đầu bề mặt được phủ lớp đất nung bảo vệ, nhưng sau nhiều thập kỷ, phần lớn đã bị xói mòn để lộ gạch và thanh gia cố bên trong. Với chiều cao tổng thể 178,3 m, trong đó phần ống khói gạch cao 169,2 m, đặt trên nền móng bê tông 9,1 m, vượt qua cả chiều cao của đài tưởng niệm Washington. Đặc biệt, đây cũng là ống khói xây dựng bằng gạch cao nhất thế giới còn tồn tại. Về hoạt động, ống khói này được thiết kế để xử lý 85.000 cho đến 113.000 mét khối khí thải mỗi phút từ hàng chục lò nung và máy nghiền quặng trong khu phức hợp. Khí thải sau đó được vận chuyển qua một hệ thống ống dẫn khổng lồ và lọc qua các buồng tĩnh điện,
nhằm loại bỏ một phần hạt độc hại như là arsen. Trước đó, các ống khói nhỏ hơn trong khu vực từng thải ra tới 20 tấn arsen mỗi ngày, gây bệnh cho người dân và làm gia súc thiệt mạng. Sau hơn 60 năm hoạt động, lò luyện Westhoe đã đóng cửa vào năm 1981. Đến năm 1983, nhiều hạng mục đã bị san phẳng do mức độ nhiễm độc quá cao. Tuy nhiên, ống khói Anaconda vẫn được giữ lại nhờ phong trào Save the Stack của người dân địa phương. Từ đó, nó đã trở thành biểu tượng của thị trấn và được công nhận là công viên tiểu bang Anaconda Smelter Stack vào năm 1986. Du khách tham quan không thể tiếp cận trực tiếp do đất xung quanh vẫn nhiễm độc bởi arsen, chì, cadmi, đồng và kẽm, nhưng công trình này vẫn sừng sững trên bầu trời Montana với như một minh chứng cho thời kỳ hoàng kim của ngành công nghiệp luyện kim tại đây, cũng như lời nhắc nhở về cái giá của môi trường mà con người phải trả. Trên đây là những sự thật thú vị về tiểu bang Montana. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.